Chứng đạo ca. Anh thấy chăng, tuyệt học vô vi nhàn đạo nhân, chẳng trừ vọng tưởng chẳng cầu chân, vô vi thật tính tức Phật tính, huyễn hóa không thân tức pháp thân. Pháp thân sắc liễu chẳng một vật, bổn nguyên tự tính thiên chân Phật. Mây trôi năm uẩn không đến đi, bọt nước ba độc chìm hư nổi. Chứng thật tướng vô nhân pháp, diệt nghiệp vô gián chỉ một niệm. Nếu ta nói dối lừa chúng sinh, tự chuốc rút lưỡi trần xa kiếp. Đốn giác liễu Như Lai thiền, sáu độ vạn hạnh thể trung viên. Khi mộng thấy rõ có sáu đường, giác rồi rỗng không vô đại thiên. Không tội phúc không tổn ích, trong tính tịch diệt chớ hỏi tìm. Xưa nay hương bụi chưa hề lau, hôm nay ta cần giải phân tích. Ai vô niệm, ai vô sinh, nếu thật vô sinh chẳng gì sinh. Gọi người gỗ đến hỏi lý trên, riêng tu Phật đạo sớm muộn thành. Buông bốn đại chớ nắm giữ, ăn uống tùy duyên tính tịch diệt. Các hành vô thường hết thảy không, chính là Như Lai đại viên giác. Những lời ấy hiền chân thừa, ai không đồng ý hãy cứ hỏi. Chỉ thẳng căn nguyên Phật sở ấn, vạch lá tìm cảnh ta chẳng thể. Như ý châu người không biết, rằng có thể được Như Lai tạng. Sáu loại thần thông không chẳng không, minh châu sáng ngời sắc phi sắc. Tịnh năm nhãn đắc năm lực, tu chứng bằng không khó suy lường. Hình dáng trong gương thấy đâu khó, nhưng trăng dưới nước sao múc đây. Thường độc hành thường độc bộ, ai chứng cùng dạo cảnh tịch diệt. Giai điệu cổ xưa tiếng thanh cao, sáng gầy trực tâm ai thèm ngắm. Đệ tử Phật miệng xưng bần, đích thật thân nghèo đạo chẳng bần. Bởi nghèo thân luôn mặc áo phá, còn đạo tâm ẩn vô giá chân. Vô giá chân dùng vô tận, lợi vật ứng cơ chẳng keo tiếc. Ba thân bốn trí thể viên dung, tám giải sáu thông tâm địa ấn. Thượng nghe một hiểu tất cả, trung hạ học nhiều nghi cũng lắm. Chỉ cần rũ bỏ quần áo dơ, sao phải rêu rao khoe tinh tấn. Kỵ ai mắng mặc ai chê, cầm lửa đốt trời tự chuốc khổ. Ta nghe giống như uống cam lộ, tiêu tan vào thẳng chẳng nghĩ bàn. Quán lời ác là công đức, tức sẽ trở thành thiện tri thức. Chớ vì chê trách khởi oán hờn, sao hiện vô sinh từ nhẫn lực. Tông cũng thông, thuyết cũng thông, định tuệ viên minh chẳng trễ không. Chẳng riêng ta nay một mình hiểu, hằng xa chư Phật thể tính đồng. Sư tử hống thuyết vô úy, trăm thú nghe xong xé óc não. Voi chạy bôn ba mất sáng uy, trời rồng lặng ngóng sinh hoan hỉ. Qua sông biển trèo non suối, tầm sư vấn đạo vì tham thiền. Từ lúc biết được Tào Khê lộ, mới rõ sinh tử chẳng liên quan. Đi cũng thiền, ngồi cũng thiền, nói im động tĩnh thân an nhiên. Dẫu gặp gươm đao vẫn thản thản, dẫu bị thuốc độc cũng nhàn nhàn. Thầy tôi xưa thấy Niên Đăng Phật, nhiều kiếp từng làm nhẫn nhục tiên. Bao lần sinh bao lần tử, sinh tử rằng giặc vô định chỉ. Từ khi đốn ngộ liễu vô sinh, vinh nhục hà tất phải vui buồn. Vào rừng sâu chú tĩnh mịch, ẩn giật non cao dưới cội tùng. Nhàn nhã tĩnh tọa giã tăng gia, tĩnh mịch an cư thật tiêu dao. Xác liền hiểu chẳng thi công, tất cả hữu vi pháp bất đồng. Trụ tướng bố thí sinh thiên phúc,
ví như dương tên bắn hư không. Khi lực hết tên rơi xuống, chuốc lấy đời sau không như ý, chẳng bằng vô vi thật tướng môn, một bước vào thẳng như lai địa. Chỉ lấy gốc lo chi ngọn, như tịnh lưu ly chứa bảo nguyệt, khi nào hiểu thấu như ý châu, tự lợi lợi tha mãi chẳng kiệt. Sông trăng chiếu tùng gió thổi, đêm dài thanh vắng phải làm gì? Phật tính giới báu tâm địa ấn, mây hơi sương khói khoác làm y. Bát phục sồng trượng hàng hồ, hai khoen móc vàng kêu len ken. Đâu phải pháp khí không tung tích, Như Lai tích trượng đích thân truyền. Chẳng cầu chân chẳng đoạn vọng, biết rõ hai pháp không vô tướng. Vô tướng vô không vô bất không, tức là Như Lai chân thật tướng. Gương tâm sáng soi vô ngại, oánh triệt thăm thẳm trùng pháp giới, muôn hình vạn vẻ hiện ở trong, minh châu sáng ngời phi nội ngoại. Rơi vào không bát nhân quả, lỗ mãng phóng đãng chiêu ương họa, bỏ có chấp không bệnh cũng thế, vì để thoát chìm chui vào lửa. Buông vọng tâm sữ chân lý, buông sữ cái tâm thành xào ngụy. Học nhân chẳng hiểu dụng tu hành, chân thành nhận giặc làm con quý. Hao pháp tài diệt công đức, tất cả đều do tâm ý thức. Bởi vậy thiền môn đoạn trừ tâm, vào thẳng vô sinh chi kiến lực. Đại trưởng phu cầm kiếm tuệ, trí tuệ nhọn bén kim cang lóe, không chỉ tồi phá ngoại đạo tâm, sớm làm thiên ma sợ khiếp đảm. Nổi sấm pháp đánh chống pháp, kéo mây từ bi dưới cam lộ, long tượng dẫm bước thấm vô biên, ba thừa năm tính đều tỉnh ngộ. Ở vùng núi tuyết mọc cỏ mượt, bơ nguyên tinh chế ta thường nếm. Một tính viên thông tất cả tính, một pháp bao gồm tất cả pháp, một trăng hiện khắp tất cả nước, trăng trong bao nước một trăng soi. Chư Phật pháp thân vào ngã tính, ngã tính cùng hợp Như Lai tính, một địa đầy đủ hết thảy địa, phi sắc phi tâm phi hành nghiệp. Bảy tay viên thành tám vạn môn, ba vô số kiếp một niệm diệt. Không số hay lời có thể tả, liên quan gì đến linh giác ta? Chẳng thể chê, chẳng thể khen, thể như hư không vô biên tế, không rời tại xứ thường trạm nhiên, dẫu muốn tìm nó chẳng thấy đâu. Giữ không được, buông chẳng được, trong chẳng thể được, được cái gì? Im khi nói khi im, mở cửa đại thí không khóa kín. Có người hỏi tôi giải tông gì, xin nói là sức đại trí độ. Hoặc đúng hoặc sai người chẳng rõ, nghịch hành thuận hành trời còn khó. Ta sớm đã từng nhiều kiếp tu, chẳng phải nhàn rỗi dối gạt nhau. Dựng pháp tràng lập tông chỉ, Phật sắc rành rành ở Tào Khê. Ngài đại ẩm quang thủ truyền đăng, 28 đời ở Thiên Trúc. Pháp đông lưu vào đất này, Bồ Đi Đa Ma là sơ tổ, 6 đời truyền y thiên hạ hay, hậu nhân đắc đạo sao đếm kể. Chân bất lập vọng bồn không, xẹp hữu lẫn vô chẳng không không, 20 không môn vốn đừng chấp, nhất tính Như Lai thể tự đồng. Tâm là gốc, pháp là trần, cả hai tựa như vết trên gương, vết dơ trừ sạch sáng hiện dần, quên tâm lẫn pháp tính là chân. Ôi mặt pháp ác thời thế, chúng sinh phúc bạc khó điều chế. Rời thánh xa xăm tà kiến thâm, ma cường pháp nhược lắm oán hại. Nghe giảng Như Lai đốn giáo môn, hận không diệt trừ như ngói vụn.
tạo ở tâm thân chịu khổ, đừng có kêu oan đổ lỗi người. Muốn không chuốc lấy nghiệp vô gián, chớ báng Như Lai chính pháp luân. Rừng chiên đàn vô tạp thụ, rậm rạp ôm tùm sư tử chú. Giữa rừng yên tĩnh một mình dạo, chim bay thú chạy đều lánh xa. Sư tử con bước theo sau, 3 tuổi đã gầm hống dữ dội, dẫu cho dã can theo pháp vương, 100 năm yêu quái há mồm to. Viên đốn giáo chẳng tình người, có nghi do dự cần giải quyết. Không phải sơn tăng thích nhân ngã, tu hành sợ rơi hố đoạn thường. Sai chẳng sai, đúng chẳng đúng, sai lệch đường tơ mất nghìn dặm. Đúng tức long nữ vụt thành Phật, sai tức thiện tinh đọa địa ngục. Ta thời niên thiếu tầm học vấn, cũng từng xem sớ dò kinh luận, phân biệt danh tướng chẳng biết dừng, vào biển đếm cát tự nhọc mình, đáng bị Như Lai của trách nặng. Đếm chân bảo người có ích gì, từ xưa ngơ ngác hành hư ngụy, bao năm uổng làm phong trần khách. Chủng tính tà hiểu biết sai, chẳng đạt Như Lai viên đốn giáo. Nhị thừa tinh tấn thiếu đạo tâm, ngoại đạo thông minh không trí tuệ. Cũng ngu si cũng thơ dại, lầm nắm tay không sinh thật dài. Ngón tay chấp trăng thật uổng công, 6 căn cảnh hiện hư vọng không. Không thấy một pháp tức Như Lai, nên được gọi là quán tự tại. Khi hiểu nghiệp chướng vốn là không, chưa hiểu thì nợ tất phải trả. Đói gặp tiệc vua nào dám ăn, bệnh gặp y vương tránh sao lành. Tại dục hành thiền sức chi kiến, trong lửa sen mọc mãi chẳng hoại. Dũng thí phạm trọng ngộ vô sinh, đã sớm thành Phật hiện ở đây. Sư tử hống thuyết vô úy, than ôi mọi sự kẻ u mê. Chỉ biết phạm giới chướng Phật đạo, chẳng thấy Như Lai khai bí quyết. Có 2 bích xu phạm dâm sát, tôn giả cận thủ tăng tội giết. Đại sĩ tịnh danh đốn trừ nghi, ví như nắng gắt tan xương tuyết. Sức giải thoát chẳng nghĩ bàn, diệu dụng hằng xa không cùng tận. 4 sự cúng dường chẳng từ nan, muôn lượng hoàng kim cũng tiêu hết. Tan xương nát thịt chưa đủ trả, liễu đạt 1 câu siêu 100 ức. Pháp Trung Vương tối thắng cao, hằng xa Như Lai đều cùng chứng. Tôi nay liễu giải như ý châu, những ai tín thọ đều tương ứng. Thấy rất rõ không một vật, cũng không người cũng không Phật. Đại thiên xa giới như bọt biển, hết thảy thánh hiền như điện chớp. Dẫu cho vòng sắt quay trên đầu, định tuệ viên minh mãi chẳng mất. Dẫu trời lạnh trăng chuyển nóng, chúng ma chẳng thể hoại chân thuyết. Xe voi cao ngất chậm chậm tiến, ai thấy bọ ngựa cản đường chưa? Voi lớn không đi lối thỏ con, đại ngộ chẳng chấp việc nhỏ nhen. Chớ mang ống sáo nhìn bầu trời, ai nay chưa hiểu ta nói rõ. Chứng đạo ca. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhạc môn.